nghe đấy các con ạ. Và hôm nay cô mang đến lớp mình một bài học vô cùng thú vị. Chắc chắn bạn nào cũng thấy thích thú đấy. Bài học của cô có tên là Tìm hiểu về chiếc máy bay trực thăng. Bây giờ cô và các con cùng bước vào bài học nhé. Các con hãy quan sát bức tranh đầu tiên và cho cô biết đây là gì nào. Đúng rồi, đây là chiếc máy bay trực thăng đấy. Cô đố chúng mình biết máy bay trực thăng là phương tiện giao thông đường gì? Rất tốt, cô thấy có bạn trả lời máy bay trực thăng là phương tiện giao thông đường hàng không đúng không nào? Cô có câu hỏi tiếp theo khó hơn một chút, các con chú ý lắng nghe nhé. Máy bay trực thăng có các bộ phận gì? Con trả lời hay lắm. Máy bay trực thăng có cánh quạt phía trên này, đầu này, thân này và đuôi máy bay nữa đấy. Vậy các con cho cô biết bên trong máy bay trực thăng có gì không? Tốt lắm. Bên trong máy bay trực thăng có buồng lái và ghế ngồi của hành khách. Máy bay trực thăng có ít ghế ngồi các con ạ. Cô có một câu đố nữa nhé. Máy bay trực thăng bay được nhờ có gì nhỉ? Tốt lắm. Máy bay bay được nhờ có động cơ và xăng đấy. Vậy các con cho cô biết máy bay trực thăng có thể bay được theo các hướng nào không? Để cô giúp các con nhé. Máy bay trực thăng có thể bay lên thẳng đứng, bay tiến về phía trước và bay lùi về phía sau đấy các con ạ. Vậy có bạn nào biết máy bay trực thăng cất cánh và hạ cánh ở đâu không nhỉ? Rất tuyệt. Máy bay trực thăng có thể cất cánh và hạ cánh ở sân bay có đường băng hoặc ở bất cứ khu vực rộng nào mà không cần đường băng đấy. Cô có câu hỏi cuối cùng nhé. Máy bay trực thăng dùng để làm gì? Rất tốt. Máy bay trực thăng dùng để chở người, cứu hộ và dùng cho quân đội đấy. Cô thấy các con đã trả lời rất tốt các câu hỏi của cô rồi đấy. Bây giờ các con hãy lắng nghe cô giới thiệu về máy bay trực thăng một lần nữa nhé. Đây là máy bay trực thăng. Máy bay trực thăng là phương tiện giao thông đường hàng không. Máy bay trực thăng có cánh quạt phía trên, đầu, thân và đuôi máy bay. Bên trong máy bay trực thăng có buồng lái và ghế ngồi của hành khách. Máy bay trực thăng có ít ghế ngồi. Máy bay bay được nhờ có động cơ và xăng. Máy bay trực thăng có thể bay lên thẳng đứng, bay tiến về phía trước và bay lùi về phía sau. Máy bay trực thăng có thể cất cánh và hạ cánh ở sân bay có đường băng hoặc ở bất cứ khu vực rộng nào mà không cần có đường băng. Máy bay trực thăng được dùng để chở người, cứu hộ và dùng cho quân đội. Chúng mình vừa được nghe cô giới thiệu bài rồi đúng không nào? Bây giờ chúng mình có muốn lên giới thiệu bài không? Cô tin là bạn nào cũng muốn lên giới thiệu bài đúng không nào? Bây giờ chúng mình hãy giới thiệu cùng cô nhé. Đây là... Tốt lắm. Máy bay trực thăng là phương tiện giao thông đường. Hay lắm. Máy bay trực thăng có đầu, thân và... Rất tốt. Bên trong máy bay có... Và... Máy bay trực thăng có ít. Máy bay bay được nhờ có... Rất tuyệt. Máy bay trực thăng có thể bay lên, bay tiến về phía trước và bay lùi về phía. Rất tốt. Máy bay trực thăng có thể cất cánh và hạ cánh ở hoặc ở bất cứ khu vực rộng nào mà không cần. Đúng rồi.
Máy bay trực thăng dùng để chở người, cứu hộ và dùng cho. Rất tuyệt! Cô khen tất cả các con đã nhớ bài rất tốt rồi đấy. Để nhớ bài hơn nữa thì các con hãy mở sách ra và giới thiệu cho ông bà, bố mẹ cùng nghe nhé. Bài học đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các con trong những bài học tiếp theo. Cô chào tất cả các con.